Chào mừng các bạn đến với Gina kể chuyện. Hôm nay, mình sẽ đưa các bạn vào một thế giới ngôn tình điên rồ và hài hước, xuyên thành bác sĩ của tổng tài bá đạo, tác giả An Thành Dĩ Nam. Bạn đã bao giờ tưởng tượng mình xuyên vào một cuốn tiểu thuyết cầu huyết chưa? Một nơi mà tổng tài bá đạo yêu điên cuồng, nữ chính chạy trốn khắp nơi, còn bạn thì bị ép làm bác sĩ đa năng, từ siêu âm đến đỡ đẻ. Nhưng khoan đã, nếu tác giả của cái thế giới ấy lại chính là bạn thì sao? Hãy chuẩn bị tinh thần, vì câu chuyện này sẽ khiến bạn cười ra nước mắt và tự hỏi, làm sao để thoát khỏi đây nào? Cùng mình khám phá ngay thôi. Chương 1, xuyên sách cầu huyết, đời tôi toang thật rồi. Tôi tên là Hạ Bạch, một sinh viên y khoa chính gốc, suốt ngày cắm mặt vào sách vở để cứu người. Thanh mai trúc mã của tôi là Chu Ngôn Thâm, một anh chàng học sư phạm, mơ ước dạy dỗ thế hệ sau thành tài. Chúng tôi là cặp đôi hoàn hảo, kiểu một người chữa lành, một người khai sáng. Suốt 4 năm đại học, hai đứa kề vai sát cánh, cùng nhau vượt qua deadline, cùng nhau cày bài thi, cùng nhau mơ về ngày tốt nghiệp huy hoàng. Nhưng mà đời không như mơ, đúng không? Ngay trước khoảnh khắc cầm tấm bằng, tôi và Chu Ngôn Thâm bị xuyên sách. Đúng vậy, xuyên vào một cuốn tiểu thuyết cầu huyết có cái tên dài như một bài thơ, bá đạo cưỡng chế yêu, Bạch Nguyệt Quang đừng nghĩ trốn. Nghe đã thấy mùi drama nồng nặc, phải không? Tôi thì thành bác sĩ riêng của nam chính, một tổng tài bá đạo tên Kỳ Thiên Trạch, còn Chu Ngôn Thâm hóa thân thành trợ lý đặc biệt của hắn. Công việc của chúng tôi nghe thì oai, nhưng thực chất chỉ là hai con chó săn vây quanh nam nữ chính, hỗ trợ họ yêu đương đầy trắc trở. Cụ thể thế nào á? Nữ chính Tô Mạt chạy trốn, Chu Ngôn Thâm truy đuổi, tôi trị thương, tổng tài yêu đương. Một vòng tuần hoàn hoàn hảo, không sót một bước nào. Tôi thề, nếu có giải Oscar cho vai phụ tận tụy, tôi và Chu Ngôn Thâm chắc chắn ẵm chọn. Hôm đó, tôi ngồi trên xe, tay ôm một đống sách y học dày cộp, mắt cay xè như vừa xem hết 100 tập phim buồn. Chu Ngôn Thâm ngồi bên cạnh, bình thản lái xe, dáng vẻ tỉnh bơ như thể chuyện xuyên sách này chẳng có gì to tát. Chu Ngôn Thâm, hiện tại cốt truyện tới đoạn nào rồi? Tôi vừa lật sách vừa hỏi, cố gắng tìm chút logic trong cái thế giới loạn xạ này. Hắn liếc tôi một cái, giọng nhàn nhạt, cưới trước yêu sau, nữ chính đang mang thai. Tôi gật gù, trong đầu tưởng tượng cảnh Tô Mạt bụng bầu lững thững chạy trốn, còn Kỳ Thiên Trạch thì điên cuồng đuổi theo. Đúng chuẩn drama tổng tài. Vậy là anh vừa từ thành phố K đuổi tới thành phố Z để bắt nữ chính về đúng không? Tìm được cô ấy ở chỗ hai người gặp nhau lần đầu, Chu Ngôn Thâm đáp, mắt vẫn dán vào đường. Tôi thêm cái nữa, kiểu hiểu mà không hiểu. Nhưng mà tổng tài vẫn chưa biết Tô Mạt chính là Bạch Nguyệt Quang của hắn, còn Tô Mạt thì nghĩ mình chỉ là thế thân, đúng không? Chu Ngôn Thâm gật đầu, vẫn cái vẻ tỉnh queo ấy. Tôi nhìn hắn, nghi ngờ dâng trào, khoan đã, cái thể loại tiểu thuyết cầu huyết này em còn chưa từng đọc qua, sao anh lại dành thế? Anh học ở đâu ra vậy? Hắn ho khẽ, dừng xe cái két, quay sang nhìn tôi, tới rồi. Tôi ngẩng đầu, thấy phòng khám bệnh trước mặt. Thì thôi, tạm gác nghi ngờ lại vậy. Bước vào phòng khám, tôi suýt rớt cằm vì cảnh tượng trước mắt. Kỳ Thiên Trạch, tổng tài bá đạo của chúng ta, đang nắm chặt vai Tô Mạt, mắt đỏ hoe như vừa khóc xong một trận. Hắn gầm lên, ta tuyệt đối không để ngươi rời xa ta lần nữa. Tô Mạt thì cắn môi dưới, mắt long lanh nước, kiểu yếu đuối mà bất khuất. Kỳ Thiên Trạch, xin ngươi thả ta. Không, Tô Mạt, ngươi không thể thoát khỏi thế giới của ta. Hắn hét tiếp, giọng điệu đầy ham muốn chiếm hữu. Tôi đứng đó, nổi hết da gà, quay sang Chu Ngôn Thâm thì thầm, anh có thấy cảnh này hơi sến không? Chưa kịp nghe hắn trả lời, tôi đã thấy Chu Ngôn Thâm đẩy kính mắt, nhập vai cực nhanh. Kỳ tổng đã rất lâu không để tâm ai như vậy. Tôi cứng họng, anh ơi, nhập vai gì mà nhanh thế? Chúng ta là vai phụ thôi mà, không cần diễn sâu vậy đâu. Bác sĩ Hạ, phiền cô kiểm tra cho phu nhân. Chu Ngôn Thâm quay sang tôi, giọng điềm tĩnh như thật. Tôi liếc nhìn một hàng y tá đứng bên cạnh, rõ ràng là đám người thừa thãi chỉ để làm nền, rồi thở dài nhận mệnh. Được rồi, kiểm tra thì kiểm tra. Tôi bước tới, cầm máy siêu âm, làm bộ chuyên nghiệp. Thực ra là để lừa Tô Mạt thôi, chứ trong cái thế giới này, tôi mà làm thật thì chắc cả bệnh viện sập mất. Cuối cùng, nhìn hình ảnh mờ mờ trên màn hình, tôi mỉm cười kiểu bác sĩ mẫu mực, Kỳ tổng, phu nhân mang thai rồi. Tô Mạt nước mắt lấp lánh, Kỳ Thiên Trạch ngây người. Tôi thì cười thầm trong bụng, ha ha, không ngờ đâu nhỉ. Một đêm say xỉn, một phát trùng đích. Chu trợ lý, mau đi mua đồ dùng cho Mạt Mạt, nhớ chọn loại tốt nhất. Kỳ Thiên Trạch ra lệnh, vẻ mặt rạng rỡ. Nhưng khoan đã, tôi nhíu mày, nhìn kỹ hình ảnh siêu âm, rồi hít một hơi thật sâu, nghiêm túc nói, đợi chút, đứa bé này không giữ được. Cả phòng im phăng phắc. Tôi tiếp tục, giọng điệu cực kỳ chuyên nghiệp, đứa trẻ có khả năng là quái thai, 4 tay 4 chân, thậm chí 2 đầu, đề nghị phá thai ngay. Tô Mạt hoảng loạn, Kỳ Thiên Trạch tái mặt, có thể phẫu thuật cắt bỏ phần dư thừa không? Tôi xít phì cười, cắt bỏ cái gì? Cắt đi thì còn lại cái gì mà sống? Tổng tài đúng là ngốc hết thuốc chữa. Chu Ngôn Thâm đẩy kính, chen vào, có thể là phu nhân mang song thai không? Không khí lại im lặng. Tôi nhìn ba cặp mắt đổ dồn vào mình, cười gượng, đùa thôi mà. Sao không ai cười vậy? Trở về phòng, tôi sụp xuống ghế,
ôm đầu nhìn đống sách y học cao ngất. Chu Ngôn Thâm, anh nói xem, tác giả cái chuyện này có phải thiểu năng không? Sao một bác sĩ phụ sản lại kiêm luôn gây mê, phẫu thuật, siêu âm? Họ không kiểm tra kiến thức y khoa gì à? Hắn thở dài, đáp gọn, học y không cứu được người xuyên sách. Tôi gật gù, thấm thía. Đúng là thế thật. Kiến thức y khoa của tôi ở đây chẳng khác gì đống giấy vụn, còn Chu Ngôn Thâm thì bình thản như thể sinh ra để làm trợ lý. Nhưng mà nghĩ lại, cả hai chúng tôi đều bị kẹt trong cái thế giới cẩu huyết này, chẳng ai cứu được ai cả. Vậy giờ sao? Tôi hỏi, giọng tuyệt vọng. Làm sao để thoát khỏi đây? Chu Ngôn Thâm ngước mắt nhìn tôi, cốt truyện chưa xong, chúng ta về được sao? Tôi câm nín. Đúng là không thể. Nhưng mà cái cốt truyện này dài lê thê, drama chồng drama, tôi sợ mình chưa kịp về thì đã điên mất rồi. Chương 2, drama song thai. Sau vụ siêu âm quái thai hai đầu khiến cả phòng khám náo loạn, tôi chính thức nhận ra một sự thật đau lòng. Trong cái thế giới tiểu thuyết cẩu huyết này, kiến thức y khoa của tôi không chỉ vô dụng mà còn bị bóp méo đến mức phi lý. Nhưng mà thôi, đã xuyên thì phải sống, đã sống thì phải diễn, đúng không? Hôm đó, tôi và Chu Ngôn Thâm bị kẹt trong phòng nghỉ của bệnh viện, chờ Kỳ Thiên Trạch xử lý xong drama với Tô Mạt. Tôi ngồi bệt xuống ghế, tay ôm đống sách y học dày cộp, mắt dán vào trang giấy mà lòng thì muốn khóc. Chu Ngôn Thâm, anh nói xem, cái tác giả viết chuyện này có phải bị thiểu năng không? Một bác sĩ phụ sản mà kiêm luôn gây mê, phẫu thuật, siêu âm, thậm chí còn phải tự đọc kết quả. Đây là siêu nhân hay gì? Hắn ngồi đối diện, đẩy kính mắt, giọng điềm tĩnh như mọi khi, học y không cứu được người xuyên sách. Chấp nhận đi. Tôi chừng hắn một cái. Cảm ơn anh đã an ủi, thật sự rất cảm động luôn đó. Nhưng mà nghĩ lại, hắn nói cũng đúng. Ở đây, logic y khoa chẳng khác gì đống rác, còn tôi thì giống như cái máy đa năng bị ép làm việc quá tải. Mệt thật sự. Chưa kịp than thở thêm, cửa phòng bật mở. Kỳ Thiên Trạch bước vào, dáng vẻ tổng tài bá đạo vẫn không ai sánh bằng, nhưng đôi mắt đỏ hoe thì tố cáo rằng hắn vừa khóc lóc vì Tô Mạt. Hắn nhìn tôi, giọng run run, "Hạ bác sĩ, đứa bé thật sự là quái thai sao?" Tôi suýt phun nước, "Kỳ tổng, ngài bình tĩnh chút đi. Tôi đùa thôi mà, là song thai đó." Tô Mạt đứng sau lưng hắn, tay ôm bụng, mắt long lanh nước nhìn tôi như muốn hỏi, "Thật không vậy?" Tôi thở dài, đứng dậy vỗ vai nàng, cố tỏ ra chuyên nghiệp, "Phu nhân, yên tâm. Hai đứa bé khỏe mạnh, không có 4 tay 4 chân hay hai đầu gì đâu. Tôi chỉ muốn thêm chút kịch tính thôi." Kỳ Thiên Trạch nghe xong thì thở phào, quay sang ôm Tô Mạt, "Mạt, nàng nghe rồi đấy. Chúng ta sắp có hai bảo bối." Tô Mạt mỉm cười yếu ớt, nhưng tôi thì thấy rõ cái ánh mắt nghi ngờ của nàng. Thì ai mà tin nổi một bác sĩ vừa bảo con mình là quái thai xong giờ lật mặt bảo song thai chứ. Chu Ngôn Thâm đứng cạnh, đẩy kính mắt, chen vào, "Hạ bác sĩ, lần sau đùa thì chọn tình huống nhẹ nhàng chút. Kỳ tổng suýt phát khóc thật đấy." Tôi lườm hắn, "Cảm ơn anh nhắc nhở, Chu trợ lý. Lần sau tôi sẽ đùa kiểu đứa bé là alien cho nhẹ nhàng hơn, được chưa?" Drama song thai tạm thời lắng xuống, nhưng tôi biết cái thế giới này không bao giờ để tôi yên. Chiều hôm đó, Chu Ngôn Thâm mang tới một đống sách tâm lý học, đặt ầm xuống bàn trước mặt tôi. "Đây, đọc đi." Nữ chính đang buồn bực. Tôi nhìn đống sách, muốn khóc luôn lần hai, buồn bực cái gì mà cần cả đống này. Mang thai song thai không phải đáng mừng sao? Hắn ngồi xuống, bắt đầu phân tích như một chuyên gia. Hiện tại, Tô Mạt bị nữ phụ xúi giục, cho rằng Kỳ Thiên Trạch chỉ coi mình là thế thân của Bạch Nguyệt Quang. Nàng đang mang thai, lại thêm áp lực tâm lý, nên buồn bực là đương nhiên. Tôi nghe mà đầu ong ong. Khoan đã, tại sao nam nữ chính không nói thẳng với nhau luôn đi? Tô Mạt cứ giấu chuyện mình từng cứu Kỳ Thiên Trạch 7 năm trước, còn Kỳ Thiên Trạch thì rõ ràng yêu nàng mà lại giả vờ có Bạch Nguyệt Quang. Tác giả viết cái gì ngớ ngẩn vậy? Chu Ngôn Thâm đẩy kính, vẻ mặt sâu xa, có lẽ là vì số lượng chữ. Tôi câm nín. Đúng là lý do của một tác giả lười sáng tạo cốt truyện. Vậy giờ sao? Chúng ta phải làm gì để thoát khỏi đây? Hắn nhìn tôi, giọng bình thản, "Cốt truyện chưa xong, về được sao? Nhưng mà, chúng ta có thể tăng tốc nó." "Tăng tốc thế nào?" Tôi tò mò, mắt sáng lên. "Giải quyết hiểu lầm giữa nam nữ chính." Hắn đáp, rồi đứng dậy, dáng vẻ như đã có kế hoạch. "Để tôi trị tận gốc." Tôi gật gù, tin tưởng giao phó mọi thứ cho Chu Ngôn Thâm. Nhưng mà tôi không ngờ, trị tận gốc của hắn lại khiến tôi suýt tăng xông. Chiều muộn, tôi bước vào phòng Tô Mạt để kiểm tra sức khỏe định kỳ. Nàng ngồi bên cửa sổ, nghiêng đầu nhìn ra ngoài, vẻ mặt u sầu như nữ chính phim Bi. "Hạ bác sĩ, ngươi nói xem, lá cây cuối cùng đều sẽ rụng, có phải ý nói ta rồi cũng sẽ rời xa Thiên Trạch?" Tôi nhíu mày, nhìn theo tầm mắt nàng. Ngoài cửa sổ, một cái cây trơ trọi cuối mùa thu, chỉ còn một chiếc lá lẻ loi rung rinh trên cành. Cảnh này quen lắm, đúng chuẩn mô típ ngôn tình buồn thảm. Tôi cắn răng, nhắn tin ngay cho Chu Ngôn Thâm, "Dán hết lá lên cây đi, nhanh." Hắn trả lời bằng 3 dấu chấm hỏi. Tôi mặc kệ, kéo rèm cửa lên, quay sang Tô Mạt, dứt khoát nói, "Phu nhân, sao không nói thẳng với Kỳ tổng rằng năm đó cô đã cứu hắn?" Tô Mạt giật mình, cúi mắt, "Ta không muốn hắn yêu ta chỉ vì ta cứu hắn." Tôi suýt đập bàn.
nhưng hiện tại hắn yêu cô thật mà. Nàng cười khổ, lắc đầu, hắn có Bạch Nguyệt Quang của mình. Hắn tốt với ta chỉ vì ta là người Gia chọn làm vợ thôi. Tôi cắn răng muốn hét lên, cô chính là Bạch Nguyệt Quang đó. Nhưng mà nói thẳng thì phá cốt truyện mất, nên tôi đành nhịn, dịu giọng, phu nhân, tin tôi đi, trong lòng Kỳ tổng, cô rất quan trọng. Tô Mạt nhìn tôi, mắt long lanh, Hạ bác sĩ, cảm ơn ngươi đã an ủi, nhưng như vậy là lừa ta. Tôi nghẹn lời, được rồi, nữ chính khó chịu thật. Phu nhân, để ta làm ảo thuật cho cô xem nhé. Trong lòng Kỳ tổng, cô giống như chiếc lá này, từ không có gì đến. Chưa nói xong, tôi kéo rèm cửa ra, định chỉ vào cái cây đầy lá, nhờ Chu Ngôn Thâm dán. Nhưng mà, cây đâu rồi? Tôi quay lại, thấy Tô Mạt ngất xỉu trên ghế. Nhìn ra cửa sổ, Chu Ngôn Thâm đứng đó, đẩy kính mắt, bên cạnh là một cái cây trụi lủi, lá rơi đầy đất. Hắn nhắn tin, ngươi trị phần ngọn, ta trị tận gốc. Tôi hét thầm trong lòng, chỉ cái đầu anh chặt luôn cây rồi còn gì. Tối đó, Tô Mạt phát sốt vì cú sốc cây biến mất. Kỳ Thiên Trạch nổi điên, kéo tôi vào phòng, giọng bá đạo, 10 phút nữa, ta muốn thấy Tô Mạt khỏe mạnh đứng trước mặt ta. Tôi muốn khóc. Kỳ tổng, tôi là bác sĩ, không phải phù thủy mà. Nhưng nhìn ánh mắt sắc lạnh của hắn, tôi đành nhận mệnh, lầm lũi đi chữa trị. Chu Ngôn Thâm đứng cạnh, đẩy kính, nói nhỏ, Hạ bác sĩ, cố lên. Tôi chừng hắn, cảm ơn anh đã trị tận gốc, giờ tôi toang thật rồi. Chương 3, trà xanh xuất hiện, tôi muốn đấm tổng tài một phát. Sau vụ trị tận gốc của Chu Ngôn Thâm khiến Tô Mạt phát sốt, tôi bị Kỳ Thiên Trạch lôi vào phòng với cái deadline bá đạo, 10 phút nữa, ta muốn Tô Mạt khỏe mạnh đứng trước mặt ta. Tôi thề, nếu đây là thế giới thật, tôi đã nghỉ việc từ lâu rồi. Nhưng mà ở cái thế giới tiểu thuyết cầu huyết này, tôi chỉ đành câm nín, lầm lũi cầm hòm thuốc đi chữa cho nữ chính. Tô Mạt nằm trên chiếc giường công chúa xa hoa, mặt tái nhợt, mắt lờ đờ nhìn ra cửa sổ. Tôi bước tới, vừa mở hòm thuốc vừa lẩm bẩm, phu nhân, cô mà không khỏe lại trong 10 phút, tôi chắc bị Kỳ tổng đuổi việc thật mất. Đúng lúc đó, một giọng nói dịu dàng vang lên bên cạnh giường, Tô Mạt tỷ tỷ, Thiên Trạch ca ca hôm qua đến đón ta, không phải ở cùng người khác đâu, ngươi đừng hiểu lầm hắn nhé. Tôi quay sang, suýt rớt hòm thuốc. Trà xanh xuất hiện rồi đây. Mục Tình Tình, thanh mai của Kỳ Thiên Trạch, đứng đó, dáng vẻ nhu mì, đôi mắt long lanh như vừa khóc. Cô ta cầm tay Tô Mạt, tiếp tục rót mật, dù Tô ra suy sụp, Thiên Trạch ca ca vẫn không bạc đãi ngươi đừng buồn nữa mà. Tôi nhíu mày, ngửi thấy mùi trà xanh nồng nặc, đúng là biết chọn chỗ đau mà đâm. Tô ra xuống dốc, Kỳ lão gia tử qua đời, Kỳ mẫu ghét Tô Mạt, những chuyện này ai cũng biết. Mục Tình Tình còn cố tình để lộ sợi dây tơ hồng trên cổ tay, thứ Tô Mạt từng đan cho Kỳ Thiên Trạch, như muốn chọc tức thêm một nhát. Tô Mạt lông mi khẽ run, cắn môi dưới, cố nhịn không khóc. Tôi đứng đó, tay cầm ống nghe tim mà muốn đập luôn vào đầu Mục Tình Tình. Nhưng chưa kịp hành động, Kỳ Thiên Trạch đã lao vào, kéo tay tôi, Hạ bác sĩ, sao gần đây tình trạng của Mạt Mạt càng tệ hơn vậy? Tôi suýt hét lên, ngài bị mù à? Có trà xanh đứng đây, nữ chính sao khỏe nổi? Nhưng mà tôi là bác sĩ chuyên nghiệp, giả vờ, nên chỉ thở dài, đáp, Kỳ tổng, phu nhân cần yên tĩnh, để tôi xử lý. Tô Mạt ho khẽ, yếu ớt nói, ta không sao, chỉ muốn yên tĩnh thôi. Kỳ Thiên Trạch nhìn nàng, mắt đầy đau lòng, được, nàng cứ yên tĩnh. Rồi hắn quay sang Mục Tình Tình, Tình Tình, chúng ta ra ngoài, đừng làm phiền Mạt Mạt nghỉ ngơi. Mục Tình Tình mỉm cười dịu dàng, kéo tay hắn, được, Thiên Trạch ca ca. Tôi đứng đó, lửa giận bùng lên, được cái đầu anh, ngốc thế này thì làm tổng tài kiểu gì? Không nhịn nổi nữa, tôi bước tới, kéo mạnh tay Mục Tình Tình ra, hét lên, buông ra. Mục Tình Tình giật mình, run run buông tay Kỳ Thiên Trạch. Tôi tiếp tục khí thế, đưa tơ hồng đây. Rồi không để ai kịp phản ứng, tôi đẩy Kỳ Thiên Trạch xuống giường, chỉ vào Tô Mạt, mau nói, ngươi yêu nàng. Hắn ngập ngừng, ta yêu ngươi. Tôi quay sang Tô Mạt, còn cô, yêu hay không yêu? Tô Mạt gật đầu lia lịa, mắt sáng lên, yêu. Tôi thở phào, cảm giác như vừa hoàn thành nhiệm vụ lớn. Nhưng chưa kịp bước ra khỏi phòng, Chu Ngôn Thâm đã gọi lại, Hạ bác sĩ. Làm gì? Không được sao? Chẳng phải trị tận gốc à? Tôi chừng hắn. Hắn đẩy kính, nhìn về phía giường, ngươi trị quá đà rồi. Tôi quay lại, sững sờ. Mục Tình Tình lại kéo tay Kỳ Thiên Trạch, dịu dàng nói, Thiên Trạch ca ca, chúng ta ra ngoài đi, đừng quấy rầy Tô Mạt tỷ tỷ nghỉ ngơi. Được, Kỳ Thiên Trạch gật đầu, bước đi. Tôi hét thầm, sao vẫn ở cốt truyện này vậy? Tô Mạt ngồi trên giường, ánh mắt lại ảm đạm như cũ. Tôi chỉ muốn đập đầu vào tường. Tác giả gì mà viết nhân vật ngốc nghếch thế này? Chu Ngôn Thâm tiến lên, giọng cung kính, Kỳ tổng, tối qua ngài lái xe qua nửa thành phố để mua dâu tây cho phu nhân, nhưng quên mang vào, giỏ dâu vẫn ở trong xe. Kỳ Thiên Trạch ngẩn ra, thật sao? Chu Ngôn Thâm gật đầu, thêm dầu vào lửa, phu nhân gần đây ăn uống không tốt. Ngài nhớ nàng thích dâu tây ở Thành Đông, nên đích thân lái xe 2 giờ, xếp hàng 3 giờ để mua.
Người giúp việc nhanh chóng mang tới một giỏ dâu tây đỏ mọng. Tô Mạt chớp mắt, nước mắt rơi xuống, nghẹn ngào, "Cảm ơn ngươi, Thiên Trạch." Tôi đứng cạnh, suýt phì cười. Một giỏ dâu tây mà cảm động thế á? Hắn tối qua đi đón Mục Tình Tình đấy chứ. Nhưng mà nhìn Kỳ Thiên Trạch ôm Tô Mạt, Mục Tình Tình thì tức đến xanh mặt, tôi thấy cũng đáng. Chu Ngôn Thâm kéo tôi ra ngoài, thì thầm, "Lần này nghe ta, chị phần ngọn trước." Tôi lườm hắn, "Chỉ cái đầu anh mua dâu tây đấy hả?" Hắn gật đầu, "Ừ, lái xe 2 giờ, xếp hàng 3 giờ." Tôi câm nín, đúng là trợ lý tận tụy nhất lịch sử tiểu thuyết. Ngoài hành lang, Chu Ngôn Thâm đưa tôi một giỏ dâu tây khác, "Ăn đi, đỡ mệt." Tôi cầm một quả, vừa nhai vừa hỏi, "Cốt truyện tiếp theo là gì?" Hắn thanh giọng, "Nữ chính sẽ gặp tai nạn xe một lần, bị bắt cóc một lần, mang thai bỏ trốn một lần, đứa bé thì sinh ra thuận lợi." Tôi giật khóe mắt, đứa nhỏ này cũng thật khó chết nhỉ. Trong đầu tôi hiện lên cảnh hai đứa bé song thai nhảy nhót, hét lên, "Ha ha, không ngờ đâu nhỉ. Lão tử còn sống." Tôi cười khúc khích, suýt sặc dầu. Chu Ngôn Thâm gõ đầu tôi, "Nghĩ gì mà ngẩn ra vậy?" "Không có gì." Tôi xoa đầu, rồi nhận một xấp tài liệu từ hắn. "Đây là gì?" "Khóa học đỡ đẻ. Từ giờ trở đi, nữ chính sinh con là do em phụ trách." Tôi ôm đầu, hét lên, tác giả này đúng là không có kiến thức cơ bản. Ai lại dạy kiểm nghiệm gây mê với đỡ đẻ kiểu này chứ? Chu Ngôn Thâm đẩy kính, cười nhạt, "Vất vả cho em rồi, chiến sĩ hình lục giác." Tôi chừng hắn, nhưng trong lòng thầm nghĩ, "Được thôi, cứ chờ đấy. Tôi sẽ đẩy nhanh cốt truyện, rồi thoát khỏi cái thế giới điên rồ này." Chương 4, tai nạn xe hơi. Tôi không phải nữ chính đâu mà. Nhờ giỏ dâu tây thần thánh của Chu Ngôn Thâm, Tô Mạt và Kỳ Thiên Trạch tạm thời hòa hảo. Hai người họ ngọt ngào đến mức tôi đứng nhìn mà muốn nổi da gà. Thậm chí, họ còn trồng lại một cái cây non ngoài cửa sổ, nơi cái cây cũ bị Chu Ngôn Thâm trị tận gốc thành củi khô. Tôi thề, nếu không phải vì muốn thoát khỏi cái thế giới cẩu huyết này, tôi đã chẳng thèm quan tâm đến drama của họ nữa. Nhưng mà đời không cho tôi yên. Một hôm, Kỳ Thiên Trạch nhìn cái bụng ngày càng to của Tô Mạt, rồi quay sang tôi với ánh mắt tha thiết, "Hạ bác sĩ, nàng sắp sinh rồi đúng không?" Tôi cười gượng, "Kỳ tổng, còn sớm mà, song thai cần thời gian." Nhưng trong lòng thì thầm nghĩ, sinh sớm đi, sinh xong là tôi với Chu Ngôn Thâm được về nhà. Hắn gật đầu, nắm tay Tô Mạt, thâm tình nói, "Ta cả đời này chỉ yêu mỗi Mạt Mạt." Tôi đứng cạnh, suýt sặc, thì ngọt ngào đấy, nhưng mà tôi biết cái cốt truyện này chưa bao giờ đơn giản. Đúng lúc đó, điện thoại của Kỳ Thiên Trạch rung lên. Hắn bắt máy, giọng kiều mềm của Mục Tình Tình vang qua loa, "Thiên Trạch ca ca, ta uống say rồi, ngươi tới đón ta được không?" Tôi nhíu mày, "Lại trà xanh? Mấy tháng qua, tôi và Chu Ngôn Thâm đã vất vả ngăn Mục Tình Tình quấy rối, giờ cô ta lại mò tới." Kỳ Thiên Trạch nhìn Tô Mạt, rồi quyết đoán đáp, "Ta đang bận, để Chu trợ lý đi đón ngươi." Tôi gật gù, thầm khen, "Tốt lắm, tổng tài, cuối cùng cũng học được cách từ chối trà xanh." Nhưng mà chưa kịp vui, giọng Mục Tình Tình lại vang lên, "Ta đã nhờ Chu trợ lý, nhưng hắn cũng say rồi." "À, đúng rồi, ta vừa thấy vị tỷ tỷ của 7 năm trước." Chưa nói hết câu, Kỳ Thiên Trạch đã lao ra ngoài như một cơn gió. Tôi đứng đó, nụ cười cứng đờ trên môi. Cái gì vậy trời? 7 năm trước là cái quái gì mà quan trọng thế? Tô Mạt nhìn theo, lông mi khẽ run, nước mắt lăn dài. Tôi hít sâu một hơi, quay sang nàng, "Phu nhân, sao cô không nói với hắn rằng 7 năm trước cô đã cứu hắn đi?" Nàng lắp bắp, hắn không thực sự yêu ta." Tôi muốn đập đầu vào tường. "Không yêu mà trồng cây, mua dâu tây, ôm ấp cả ngày hả? Phu nhân, cô cứ giấu mãi thế này, tôi và Chu Ngôn Thâm theo hầu ngày đêm cũng mệt lắm đó." Tô Mạt nắm tay tôi, mắt sáng lên, "Hạ bác sĩ, ngươi nói đúng. Ta quyết định rồi, ta sẽ nói cho hắn biết ta đã cứu hắn 7 năm trước, ta yêu hắn suốt 7 năm." Tôi vui mừng muốn khóc, cuối cùng cũng thông suốt. Nhưng mà nàng nói tiếp, "Sau đó ta sẽ để hắn đi, để hắn và Bạch Nguyệt Quang mãi mãi bên nhau. Ta chỉ cần yên lặng yêu hắn là đủ." Tôi câm nín, đầu óc yêu đương gì mà ngu ngốc thế này. Chưa kịp phản ứng, Tô Mạt đã lao ra cửa, nhảy lên xe phóng đi. "Phu nhân, thai phụ không được lái xe." Tôi hét lên, chạy theo, nhưng nàng đã mất hút. Tôi thở hổn hển, quay sang Chu Ngôn Thâm vừa xuất hiện, "Anh ở đâu mà để cô ấy chạy mất vậy?" Hắn đẩy kính, "Anh không say. Em bảo anh sắc dụ Mục Tình Tình, nhưng anh không làm được." Tôi túm eo hắn, "Mẹ nó, anh không say thì sao không kéo cô ta đi? Nhiệm vụ của anh là ngăn trà xanh mà." Chu Ngôn Thâm biểu cảm khó tả, "Anh là vai phụ, không có tư cách sắc dụ. Em tự đi mà làm." Tôi chừng hắn, nhưng chưa kịp cãi tiếp, một tiếng phanh xe chói tai vang lên. Tiếp theo là giọng Kỳ Thiên Trạch khàn khàn, "Mạt Mạt." Tôi quay lại, sững sờ. Tô Mạt bị xe buýt đâm bay lên, vẽ một đường parabol hoàn hảo, rồi đáp xuống. Ngay trong lòng Kỳ Thiên Trạch, tôi nuốt nước miếng. Newton cũng không dám viết cốt truyện này đâu. Kỳ Thiên Trạch nhìn tôi, mắt đầy bi thương, "Hạ bác sĩ." Chân tôi mềm nhũn, tôi không phải siêu nhân mà. Tô Mạt được đưa vào phòng cấp cứu. Tôi
giờ đã thành bác sĩ lão luyện bất đắc dĩ, bước ra, mệt mỏi tháo khẩu trang, phu nhân nàng. Chưa nói hết, một bà cô trung niên phú quý lao tới, túm tay tôi, Bảo Tiểu, Bảo Tiểu. Kỳ Thiên Trạch chen vào, mẹ, sao ngươi đối xử với Mạt Mạt thế này? Hạ bác sĩ, Bảo Đại, Bảo Đại. Tôi ngơ ngác, bảo cái gì mà bảo? Hai mẹ con họ cãi nhau chí chóe. Bà mẹ hét, nếu cháu đích tôn của ta có chuyện, ta đoạn tuyệt quan hệ với ngươi. Bảo Tiểu. Kỳ Thiên Trạch gầm lại, nếu Mạt Mạt có chuyện, ta sẽ không vui vẻ nữa. Bảo Đại. Tôi đứng giữa, muốn khóc. Đúng lúc đó, Tô Mạt tự đẩy xe lăn ra, yếu ớt hỏi, không thể, cứu cả hai sao? Không khí im lặng. Tôi nhìn nàng, căng ra đầu phá vỡ bầu không khí, không ai nói gì, ta cười một cái nhé. Sau vụ tai nạn, Tô Mạt không sinh non, nhưng bị thương khá nặng. Kỳ Thiên Trạch bận công việc, để lại nàng ngồi ngẩn ngơ bên cửa sổ. Tôi cầm hòm thuốc tới, vừa lau vết thương vừa hỏi, phu nhân, sau đó cô có nói với Kỳ tổng không? Nàng lắc đầu, ta thấy hắn và Mục Tình Tình đứng cùng nhau, họ rất xứng đôi, ta không muốn chia rẽ. Tôi suýt đập hòm thuốc xuống đất. Phu nhân, cô là vợ hợp pháp mà, không được yêu mới là tiểu tam. Tô Mạt cười khổ, không được yêu mới là tiểu tam. Tôi nghẹn lời, đao của ta đâu? Tác giả ngu ngốc ra đây cho ta. Nàng tiếp tục, run rẩy nhìn chân đầy vết bầm, Hạ bác sĩ, ngươi hái cho ta một chiếc lá cây được không? Ta muốn tháo xuống tình yêu với Thiên Trạch. Tôi nhìn cái cây non ngoài cửa sổ, vài chiếc lá mới mọc. Liên tưởng đến vụ Chu Ngôn Thâm chặt cây, tôi bừng tỉnh. Nữ chính muốn buông bỏ quá khứ. Tôi lao xuống lầu, hái một chiếc lá, chạy về đưa cho nàng. Tô Mạt nhận lá, đặt lên ngực, được rồi, tiếp tục đi. Tôi ngơ ngác, tiếp tục cái gì? Băng bó chứ gì nữa? Nàng cười nhạt. Tôi càng ngớ ra, vậy cái lá này để làm gì? Yêu có thể giảm đau, nàng đáp. Tôi đứng hình, cái quái gì vậy? Tác giả đúng là điên rồi. Chương 5, bắt cóc nhầm người, tôi đáng giá 1 vạn thôi sao? Sau vụ tai nạn xe làm tôi suýt khóc vì áp lực Bảo Đại hay Bảo Tiểu, tôi quyết định chuyển hướng tấn công. Tô Mạt thì cứ u sầu mãi không dứt, Kỳ Thiên Trạch thì ngốc nghếch không chịu khai thông. Vậy thì tôi đành nhắm vào Mục Tình Tình, nhân vật duy nhất trong cái thế giới này có vẻ còn chút đầu óc, dù là đầu óc trà xanh. Chu Ngôn Thâm đã thất bại trong vụ sắc dụ cô ta, nên lần này tôi tự mình ra trận. Tại một quán cà phê xa hoa, tôi ngồi đối diện Mục Tình Tình. Cô ta kéo thấp cổ áo, chống cằm nhìn tôi, giọng ngọt ngào, Hạ bác sĩ, ngươi tìm ta có chuyện gì? Tôi liếc cái cổ áo hở hang của cô ta, nuốt nước miếng. Nhân vật phản diện mà quyến rũ thế này thì ai chịu nổi. Nhưng mà tôi đây là người có nguyên tắc, nên nghiêm mặt hỏi, cô rõ ràng biết Tô Mạt đã cứu Kỳ Thiên Trạch 7 năm trước, sao không nói cho hắn biết? Mục Tình Tình cười khẩy, vậy sao cô không nói? Tôi nghẹn họng, nói thì cốt truyện reset lại từ đầu, tôi điên à? Thấy tôi im lặng, cô ta vuốt tóc, tỉnh bơ, ta thích Thiên Trạch ca ca. Tô Mạt là chướng ngại vật giữa ta và hắn, không nói thì có gì sai. Nhưng Kỳ Thiên Trạch không yêu cô, tôi thẳng thắn. Cô ta cười tươi, ta yêu hắn là đủ. Hắn có tiền, có nhan sắc, có thân hình, dưa ép cũng giải khát được mà, đúng không? Tôi sững sờ, logic gì mà thực dụng thế này? Đúng là trà xanh cao cấp. Chưa kịp phản bác, cô ta đẩy một tấm thẻ qua bàn, Hạ bác sĩ, nếu ngươi hợp tác với ta, 500 vạn này là của ngươi. Hợp tác thế nào? Tôi tò mò, tay khẽ chạm vào tấm thẻ. Người và thai nhi, chỉ giữ được một, cô ta nói, rồi đứng dậy, vén tóc đầy phong tình. Ngươi suy nghĩ đi, ta không vội. Thuận tiện hỏi Chu trợ lý xem hắn có đồng ý không. Nhìn bóng lưng yểu điệu của Mục Tình Tình trong chiếc váy hồng, tôi thầm nghĩ, Chu Ngôn Thâm, anh đúng là có phúc mà không biết hưởng. Nhưng mà 500 vạn cũng hấp dẫn thật. Tôi cầm tấm thẻ, bước ra khỏi quán, đầu óc còn đang mông lung thì bốp, một gậy đập vào gáy. Tôi tối sầm mặt mũi, chỉ kịp hét thầm, cái quái gì vậy? Tôi không phải nữ chính, bắt tôi làm gì? Tỉnh lại, tôi thấy mình trong một kho hàng bỏ hoang, tay chân bị trói chặt vào cột đá. Bên cạnh là Mục Tình Tình, cũng trong tình trạng tương tự, đang ậm ừ tỉnh dậy. Trước mặt là 2 tên côn đồ vạm vỡ, một tên gãi đầu hỏi, đại ca, chúng ta bắt nhầm người không? Nữ nhân này là phu nhân của Kỳ thị sao? Tên đại ca gật gù, không nhầm đâu. Bên cạnh nàng là bác sĩ đỉnh cấp Hạ Bạch. Đi cùng Hạ Bạch thì chắc chắn là Tô Mạt. Tôi nghe mà muốn khóc. Đỉnh cấp cái đầu các anh, tôi bị trói đây này. Tên đại ca tiếp tục, đòi Kỳ Thiên Trạch 1000 vạn. À, thêm bác sĩ đỉnh cấp nữa, 1001 vạn, đóng gói cả hai. Tôi câm nín. 1 vạn, tôi đáng giá có 1 vạn thôi sao? Mục Tình Tình tỉnh hẳn, dễ dụa hét lên, các ngươi bắt nhầm rồi, ta không phải Tô Mạt. Tên đại ca cười ha ha, biết ngay ngươi sẽ chối. Kỳ Thiên Trạch bảo vệ phu nhân kỹ lắm, nhưng Hạ Bạch thì không nhầm được. Ngươi là Kỳ phu nhân, đúng không? Mục Tình Tình sững sờ, rồi gật đầu, không sai, ta là Kỳ phu nhân. Tôi quay sang, trợn mắt, chị ơi, đầu óc yêu quá hóa ngu rồi à? Cô ta bĩu môi nhìn tôi, ta cũng muốn chối, nhưng hắn gọi ta là Kỳ phu nhân, ta đành chịu.
Tôi hết nói nổi. Đúng lúc đó, tiếng xe Rolls Royce vang lên ngoài kho hàng. Kỳ Thiên Trạch lao xuống, cùng quýt hét, "Mạt Mạt!" Nhưng khi thấy tôi và Mục Tình Tình bị trói, hắn chững lại. Chu Ngôn Thâm bước xuống theo, cũng kinh ngạc không kém. Tôi nhìn hắn, thầm nghĩ, hiểu rồi, nữ chính mang thai bỏ trốn, bọn bắt cóc tưởng tôi với Mục Tình Tình là Tô Mạt đây mà. Mục Tình Tình lập tức nhập vai, mắt đẫm lệ, "Thiên Trạch ca ca, ngươi tới cứu ta rồi, ta sợ lắm." Tôi xít phì cười, diễn hay thật, vừa nãy còn tỉnh bơ nói muốn cưới Kỳ Thiên Trạch, giờ đã nước mắt lưng tròng. Nhưng Kỳ Thiên Trạch không phải tay mơ, hắn nhìn quanh, lo lắng, "Phu nhân của ta đâu?" Tên đại ca chỉ vào Mục Tình Tình, "Đây, 1.000 vạn." Rồi chỉ vào tôi, 1.001 vạn, đóng gói cả hai. Tôi cắn răng, "Lại 1 vạn, tôi rẻ thế sao?" Kỳ Thiên Trạch lẩm bẩm, "Mạt Mạt không ở đây, Mạt Mạt đi đâu rồi?" Rồi hắn đột nhiên quỳ xuống, ôm đầu, "Là ta sai, nàng không cần ta nữa." Mục Tình Tình tiếp tục diễn, "Thiên Trạch ca ca, nàng không cần ngươi, ngươi còn có ta." Điện thoại rung lên, Kỳ Thiên Trạch mở ra, thấy tin nhắn cáo biệt của Tô Mạt. Hắn bật dậy, hét lớn, "Ta nhớ ra rồi, 7 năm trước, ta phải tìm nàng, nói rằng ta không thể thiếu nàng." Tôi nhướng mày, ồ, nam chính cuối cùng cũng khai sáng. Nhìn Mục Tình Tình thất vọng, tôi thầm cười, trà xanh hết thời rồi nhé. Nhưng mà, Kỳ Thiên Trạch lao lên xe, phóng đi, bỏ lại tôi và Mục Tình Tình vẫn bị trói. Tôi hét thầm, ai, đỉnh cấp bác sĩ đây mà. Quay lại nhìn tôi cái đi. Kho hàng im lặng, Chu Ngôn Thâm bước ra từ sau cột đá, đẩy kính, giọng kiêu ngạo, "Các ngươi trói nhầm người rồi." Đám côn đồ ngơ ngác, hắn chỉ vào tôi, "Bác sĩ này ta muốn 1 vạn." Tôi trợn mắt, "Anh cũng trả giá 1 vạn thôi sao?" Tên đại ca gật đầu, "Được, thành giao." Rồi mở trói cho tôi, tiện thể thả luôn Mục Tình Tình, "Cái này giao luôn cho ngươi." Trói nhầm rồi, coi như xui xẻo. Mục Tình Tình dậm giày cao gót, bực bội, "Ta cư nhiên không đáng giá tiền." Tôi nhìn cô ta, thầm nghĩ, đừng nói, quần áo xộc xệch mà vẫn quyến rũ thật. Nhưng Chu Ngôn Thâm kéo tôi đi, giọng nhàn nhạt, "Quyển sách này có 2 kết cục, Kỳ Thiên Trạch đuổi kịp Tô Mạt thì xong, không kịp thì chuyển sang tiểu thuyết mới, từ từ truy thê, phu nhân lại cầu ta mang chạy." Tôi hét lên, "Cái gì? Lại thêm một bộ cầu huyết nữa á?" Nhìn hắn bình thản lái xe, tôi kéo tóc, "Nhanh lên, tôi không muốn xuyên tiếp đâu." Chương 6, đại kết cục. Sau vụ bắt cóc nhầm khiến tôi suýt khóc vì bị định giá có 1 vạn, Kỳ Thiên Trạch cuối cùng cũng khai sáng, lao đi tìm Tô Mạt để giải thích chuyện 7 năm trước. Tôi và Chu Ngôn Thâm thì vội vàng đuổi theo, vì hắn vừa tiết lộ cái tin động trời, nếu nam nữ chính không kịp hòa hảo, chúng tôi sẽ bị xuyên sang một bộ tiểu thuyết cầu huyết khác, từ từ truy thê, phu nhân lại cầu ta mang chạy. Nghe cái tên thôi là tôi đã muốn đập đầu vào tường rồi. Xe dừng lại ở quảng trường trước sân bay. Giữa đám đông, Kỳ Thiên Trạch và Tô Mạt đứng đối diện nhau, người xung quanh như chuyển động chậm trong phim. Tô Mạt ôm bụng bầu, tay kéo vali, cúi đầu không nói. Kỳ Thiên Trạch lao tới, nắm tay nàng, giọng thâm tình, "Ta nhớ ra rồi, Mạt Mạt. 7 năm trước, người cứu ta chính là ngươi, đúng không?" Tô Mạt lông mi run rẩy, "Thiên Trạch, ngươi luôn tìm kiếm, là ta sao?" Hắn đặt tay nàng lên ngực mình, "Trong lòng ta, luôn luôn là ngươi, Mạt Mạt." Tôi đứng bên xe, thở phào, cuối cùng cũng đến đoạn tỏ tình. Nhìn hai người họ, tôi thầm nghĩ, dù đầu óc không tốt lắm, nhưng đúng là không phải người một nhà, không vào một nhà. Chu Ngôn Thâm đứng cạnh, đẩy kính, "Đại kết cục rồi đấy." "Ừ," tôi gật đầu, nhưng chưa kịp mừng, Tô Mạt đột nhiên ôm bụng, hét lên, "Hạ bác sĩ, ta sắp sinh rồi." Kỳ Thiên Trạch quay sang, gầm lên, "Hạ bác sĩ." Tôi cứng người, "Cái gì nữa đây? Sinh con ngay bây giờ sao nổi?" Chu Ngôn Thâm vỗ vai tôi, "Đi thôi, chiến sĩ hình lục giác." Tôi muốn khóc, tôi không phải siêu nhân mà. Tô Mạt được đưa vào bệnh viện trong tình trạng hỗn loạn. Tôi giờ đã thành bác sĩ đa năng bất đắc dĩ, lao vào phòng sinh, tay run run cầm dụng cụ. Kỳ Thiên Trạch đứng ngoài, đập cửa hét, "Hạ bác sĩ, mau lên, Mạt Mạt không thể có chuyện gì." Tôi hét lại trong lòng, "Ngài thử vào đây đỡ đẻ xem có mau không." Nhưng mà không còn cách nào khác, tôi đành cắn răng làm việc. May mà kiến thức y khoa, dù bị bóp méo, vẫn còn chút tác dụng. Sau một hồi vật lộn, tiếng khóc trẻ con vang lên. Song thai Long Phụng ra đời, một trai, một gái. Tôi bước ra, mồ hôi nhễ nhại, tháo khẩu trang, "Kỳ tổng, phu nhân sinh đôi, mẹ tròn con vuông." Kỳ Thiên Trạch lao vào ôm Tô Mạt, nước mắt lăn dài, "Mạt Mạt, nàng vất vả rồi." Tô Mạt mỉm cười yếu ớt, ôm hai đứa bé. Tôi đứng cạnh, thầm nghĩ, xong rồi, về nhà được chưa? Nhưng mà chưa hết đâu. Kỳ mẫu, người trước đây ghét Tô Mạt ra mặt, giờ cười toe toét, chạy tới ôm cháu, "Ôi, đích tôn của ta. Một trai một gái, đúng là phúc lớn." Bà quay sang Tô Mạt, "Mạt Mạt, trước đây mẹ hiểu lầm con, từ nay con chính là con dâu yêu quý của mẹ." Tôi xít phì cười, đổi thái độ nhanh như lật bánh tráng. Nhìn cảnh gia đình họ đoàn viên, tôi quay sang Chu Ngôn Thâm, "Giờ thì về được chưa?" Hắn đẩy kính, "Chưa đâu, còn Mục Tình Tình."
Nói đến Mục Tình Tình, cô ta sau vụ bắt cóc nhầm thì biến mất tăm. Tôi tưởng Trà Xanh đã bỏ cuộc, nhưng Chu Ngôn Thâm lại lôi ra một xấp tài liệu, cô ta định thuê người gây tai nạn cho Tô Mạt. Đây là bằng chứng. Tôi trợn mắt, sao anh giỏi thế? Lấy đâu ra? Hắn cười nhạt, trợ lý đặc biệt mà. Ta gửi nguyên bộ hình pháp cho cô ta, thêm chú giải chi tiết. Cô ta sợ quá, phi luôn ra nước ngoài. Tôi bật cười, đúng là Chu Ngôn Thâm, xử lý Trà Xanh bằng cách bá đạo nhất. Nhờ vậy, Kỳ Thiên Trạch giờ đã học xong cách phân biệt Trà Xanh và Bạch Liên Hoa, trở thành chồng tri kỷ của Tô Mạt. Hai người họ đặt tên con là Kỳ Tư và Kỷ Niệm, nghe cứ như tên của cặp đôi não tàn chính hiệu. Một hôm, tôi đứng bên hố cây, nơi cái cây non từng bị chặt, nhìn Tô Mạt ôm con phơi nắng, Kỳ Thiên Trạch quạt gió bên cạnh. Tôi và Chu Ngôn Thâm đồng thanh cảm thán, lâu rồi không thấy Kỳ tổng và phu nhân cười vui như vậy. Nói xong, tôi giật mình. Mẹ ơi, bị đồng hóa rồi. Tôi quay sang Chu Ngôn Thâm, hét thầm, tôi không muốn thành vai phụ thật sự đâu. Đúng lúc đó, Chu Ngôn Thâm rũ mắt nhìn tôi, đưa tay ra, Hạ Bạch, em nguyện ý cùng anh trở lại thế giới hiện thực không? Tôi ngẩn ra, đây là lần thứ 3 hắn hỏi câu này. Đương nhiên rồi. Anh nói là, cùng với anh, hắn nhấn mạnh. Tôi nhìn vào mắt hắn qua cặp kính, bỗng có cảm giác kỳ lạ. Tô Mạt quay lại, phất tay mỉm cười với tôi, như một lời từ biệt. Đột nhiên, ký ức mơ hồ lướt qua. Tôi há miệng, cổ họng khô khốc, Chu Ngôn Thâm, anh, có phải chờ em rất lâu rồi không? Hắn không đáp, chỉ mỉm cười. Giây tiếp theo, mọi thứ trước mắt mờ dần. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, trở về hiện thực, tôi là tác giả ngu ngốc sao? Mở mắt ra, tôi thấy trần nhà trắng muốt, rèm cửa xanh nhạt khẽ lay động và một bình nước thuốc đang nhỏ từng giọt bên cạnh giường bệnh. Đầu óc tôi quay cuồng, chậm chạp nhớ lại mọi thứ. Hình như tôi vừa thoát khỏi cái thế giới tiểu thuyết cầu huyết đó. Chu Ngôn Thâm ngồi cạnh, tay cầm quả táo, cắt một miếng đưa qua, ăn đi, đỡ khát. Tôi chớp mắt, nhận miếng táo, nhai ngấu nghiến rồi hỏi, khoan đã, chuyện gì vừa xảy ra vậy? Tôi về được hiện thực rồi à? Hắn gật đầu, giọng trầm thấp, em bị tai nạn xe trước ngày tốt nghiệp, thành người thực vật suốt 7 năm. Anh dùng trình tự Chúa sáng thế để kích thích ý thức của em, cấy em vào cốt truyện nhằm đánh thức em dậy. Tôi nghe mà đầu ong ong. Trình tự Chúa sáng thế, khoa học kỹ thuật giờ tiến bộ vậy sao? Đem ý thức của tôi chuyển thành dữ liệu, rồi ném vào cái thế giới điên rồ đó. Đúng vậy, hắn đáp, cúi mắt cắt thêm miếng táo, dáng vẻ bình thản như mọi khi. Tôi chống cằm nhìn hắn, vậy cái tiểu thuyết cầu huyết đó là ngẫu nhiên à? Ai viết mà ngu ngốc thế? Chu Ngôn Thâm ngước mắt, cười nhạt, em viết, em quên rồi à? Tôi sững sờ, miếng táo rơi bộp xuống giường. Cái gì? Tôi là tác giả ngu ngốc mà tôi chửi suốt mấy chương vừa rồi sao? Khoan đã. Vậy từ từ truy thê, phu nhân lại cầu ta mang chạy cũng là tôi viết. Hắn gật đầu, tỉnh bơ, mỗi lần em viết xong một chương, đều bắt anh nhớ hết. Không nhớ là em không cho anh ăn cơm. Tôi ôm đầu, muốn khóc. Hóa ra Chu Ngôn Thâm dành cốt truyện như vậy là vì tôi tra tấn anh ấy từ trước. Tôi kéo chăn trùm kín mặt, ngón chân cào cào trên giường, cốt truyện định chế này, chắc đắt lắm đúng không? Hắn không nói gì, chỉ nhét điện thoại vào chăn. Tôi ló đầu ra, mở màn hình xem. Số dư tài khoản ngân hàng của Chu Ngôn Thâm, 0 đồng. Tôi trợn mắt, anh phá sản vì tôi à? Chăn bị sốc lên, Chu Ngôn Thâm nhìn tôi, đôi mắt cười cong cong, nhưng giờ anh là giáo sư đại học, lãnh lương sẽ có tiền lại. Tuy nhiên cái gì? Tôi nuốt nước miếng. Khóa học đỡ đẻ trong trình tự Chúa sáng thế không miễn phí. Em đi làm luôn cũng được, đúng không, Hạ bác sĩ? Hắn đẩy kính, giọng đùa cợt. Tôi hét lên, cái gì? Tôi vừa thoát khỏi kiếp bác sĩ đa năng, giờ lại đi làm tiếp sao nổi. Nhưng nhìn nụ cười của hắn, tôi bỗng thấy ấm áp kỳ lạ. Chu Ngôn Thâm, anh chờ tôi 7 năm thật à? Hắn không đáp, chỉ đưa tay xoa đầu tôi, từ nhỏ em muốn gì đều viết hết lên mặt. Anh không chờ thì ai chờ? Tôi ngẩn ra, ký ức mơ hồ ùa về. Hình như trước khi tai nạn, tôi từng nói với hắn, nếu có ngày em không tỉnh lại, anh phải kéo em về đấy nhé. Hóa ra, hắn làm thật. 1 tháng sau, tôi xuất viện, tay cầm tấm bằng tốt nghiệp mà Chu Ngôn Thâm giữ hộ suốt 7 năm. Hắn giờ là giáo sư đại học, còn tôi thì đi làm bác sĩ thực tập, cày tiền trả nợ cho cái trình tự Chúa sáng thế đắt đỏ đó. Nhưng mà mỗi tối, ngồi ăn cơm cùng hắn, tôi lại thấy mọi thứ không tệ chút nào. Chu Ngôn Thâm, tôi vừa gắp miếng thịt vừa hỏi, nếu tôi viết tiếp một bộ tiểu thuyết nữa, anh có dám xuyên cùng tôi không? Hắn đẩy kính, cười nhạt, chỉ cần em đừng viết cầu huyết quá là được. Tôi bật cười, thầm nghĩ, được thôi, lần sau tôi sẽ viết đại nữ chủ, cho anh làm nam phụ si tình luôn. Toàn Văn Hoàn. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua những phút giây drama đỉnh cao của xuyên thành bác sĩ của tổng tài bá đạo, tác giả An Thành Dĩ Nam. Các bạn thấy sao? Hạ Bạch có thoát được cái thế giới cầu huyết đó không, hay lại bị cuốn vào một bộ tiểu thuyết khác còn điên rồ hơn? Đừng quên thả tim, bình luận ý kiến của bạn và nhấn subscribe kênh Gina kể chuyện để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau, và ai biết được,
Có khi chính bạn sẽ là nhân vật chính trong drama tiếp theo đấy. Bye bye.